nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh qua đời. Trao đổi với chúng tôi, Bình Tinh cũng xác nhận nghệ sĩ Vũ Linh vừa qua đời. Cô nói vì đang bối rối chưa tiện chia sẻ thêm. Nghệ sĩ Vũ Linh tên thật là Võ Văn Ngoan, sinh năm 1958, là giọng ca đình đám của sân khấu Cải Lương. Từ bé, ông đã bộc lộ năng khiếu ca hát, biểu diễn cho đoàn Hoa Anh Đào Kim Trưởng. Tại đây, nam nghệ sĩ có dịp gặp gỡ. Nhiều nghệ sĩ như Diệu Hiền, được động viên theo đuổi nghệ sĩ tuần cổ. Đến năm 1988, Vũ Linh cộng tác với nhà hát Cải Lương Trần Hữu Trang II. Từ đây, tên tuổi của ông được mọi người chú ý nhiều hơn. Vũ Linh từng kết hợp với nhiều cô đào nổi tiếng của sân khấu Cải Lương như Phương Hồng Thủy, Tài Linh, Thanh Thanh Tâm v.v. Những năm gần đây, vì tình hình sức khỏe nên Vũ Linh hạn chế biểu diễn trên sân khấu. Thỉnh thoảng, ông góp mặt trong một số dự án của đoàn Huỳnh Long để hỗ trợ thế hệ đi sau, gìn giữ tuồng cổ.